nên Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta đã hoàn tất mọi nhiệm vụ qua, tức là từ cõi chết sống lại. Hội thánh kêu mời con cái ở khắp nơi trên toàn cầu cùng mọc nhau lại mà canh thức cầu nguyện. Vậy chúng ta cùng nhau chăm chú nghe lời Chúa và sốt sắng thực hành những bí tích tưởng niệm mọi nhiệm vụ qua của Đức Kitô, với niềm hy vọng sẽ được cùng người chiến thắng sự chết và cùng người luôn sống kết hợp với Chúa Cha. Lạy Chúa, Chúa đã sai con một tên là anh vinh quang được rỡ của Chúa vào lòng tin hữu. Xin thanh hoa ngọn lửa mới này và trong suốt thời gian vượt lê vượt qua, xin cho niềm khao khát nước trời cùng bừng lên thiêu đốt lòng chúng con và thanh tẩy muôn vàn tội lỗi, để mai sau chúng con xứng đáng vào thiên quốc tham dự lễ ánh sáng muôn đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Đức Kitô vẫn là một hôm qua cũng như hôm nay, nghĩa là và tận cùng. Người làm chủ thời gian và muôn thế hệ, vạn tuế Đức Kitô đấng vinh hiển quyền năng, vạn tuế, Amen. Nặng vết thương và vinh hiển, xin Chúa Kitô giữ gìn và bảo vệ chúng ta. Amen. Xin Đức Kitô đấng phục sinh vinh hiển chiếu ra ánh sáng của người để phá tan bóng tối đang bao phủ lòng trí chúng ta.
Chân chính đây
xua tan bóng đèn tội lỗi nhân gian. Đây là đêm mà hôm nay ai tin cậy nơi Chúa Kitô khắp trên trần gian được cứu thoát hết các vết nhơ và tối tăm tội khiên, được ơn thiêng đưa về hợp đoàn cùng các thánh nhân. Này là đêm xiềng xích bị bẻ tung, Đức Kitô ra khỏi ngục vinh thăng tiến lên. Nguồn phúc cứu thế nếu không chào ban, chúng ta sinh ra nào có ích chi? Ôi huyền nhiệm thay, lòng Thiên Chúa yêu trần thế chúng tôi. Tình thương yêu của Chúa không ai hiểu thấu, để cứu đầy tớ, Chúa đã nộp chính con nhiều. Ôi cần thiết thay tội Adam, tôi đã được tẩy xóa chính nhờ sự chết Chúa Kitô. Ôi tôi hồng phúc vì cho chúng ta đấng cứu chuộc đất cao sang. Ôi đêm thật hạnh phúc, chỉ người biết giờ Chúa Kitô từ cõi chết đã vinh thăng. Đây là đêm mà sáng thánh đã ghi, là đêm được đã sáng như bình minh, đêm mà ánh sáng soi cho ta biết bao cảm mến sướng vui. Vì thế sự thánh thiền của đêm nay xua đuổi hết tội kiên, tẩy sạch vết nhơ, người có tội được sạch trong, kẻ ưu phiền vui sướng hân hoan, phá tan hận thù oán ghen, và sớm đem hòa thuận đồng tâm, quất phủ quyền binh thế gian. Kính lạy Cha Chi Thánh, nguyện xin trong nguồn ơn thánh đêm nay nhận cho hương thơm lễ chiều hôm, là lễ nghi dâng cây nên làm bởi sáp âm tinh tuyền đây, do tay thừa tăng biên giáo hội cùng kinh dâng lên. Giờ đây tôi hiểu biết ý nghĩa của ngọn nến lung linh sáng lên để Chúa được ngợi chúc tôn vinh. Dù phân chia đi ở khắp nơi cũng không hao mòn chi, luôn nuôi bằng tinh chất sắp ông mẹ đã gây nên. Ôi đêm hồng ân, này đêm nói kết trời đất, kết hợp Thiên Chúa với muôn người thế chúng tôi. Nguyện xin cho cây nên này dâng Chúa đây luôn luôn được tỏa sáng, phá tan mọi bóng tối đêm nay. Nguyện cho ngọn nến lung linh hòa với muôn muôn vì sao, luôn được Chúa nói thương xem như hương trầm ngát thơm bay. Ước mong ngôi sao mai sẽ gặp gỡ ánh lửa này chiếu sáng luôn. Này đây ngôi sao không bao giờ lặn đi, chính là con Chúa Đức Kitô, ngôi sao từ nơi tối tăm vượt lên chiếu sáng nhân gian. Người là đấng thông chi hằng sông,
đến muôn đời muôn kiếp vinh quang.